Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh lọt, và đặc biệt hơn bánh lọt với nghệ. Vàng đẹp óng ánh luôn. Bánh lọt thì dai dai mềm mềm, có độ giòn nhẹ nhẹ, ăn cùng với nước cốt dừa và nước đá lạnh lạnh nữa. Ngon tuyệt vời luôn. Thì bây giờ mình mời các bạn cùng thực hiện với mình nha. Mình chuẩn bị 100g bột gạo, có cái loại hạt thì mình dùng, còn không có thì dùng loại mịn. 100g bột năng hay là bột mì tinh á, hai loại mình dùng là 200g. Và 1 muỗng cà phê bột nghệ. Không thích bột nghệ thì các bạn dùng màu thực phẩm nha. Rồi bây giờ pha bột luôn. Cho hết 2 loại bột vô trong cái thau. Rồi mình cho tiếp phần bột nghệ. Trộn đều lên. Bột nghệ thì mình ăn nó không có bị hôi đâu các bạn, và mình ăn tốt cho những người bị đau dạ dày bao tử nữa. Cho vào 1,2 lít nước. Nước lọc bình thường thôi. Trộn đều lên cho phần bột của mình nó hòa tan. Các bạn đừng có sợ nó bị hôi ha, khi mà mình nấu lên chín không có hôi. Rồi mình sẽ để yên 15 phút cho bột nở ra. Tiếp theo thì mình dùng nửa chén đường cát, nửa muỗng cà phê muối. Cho vào đây 300ml nước để mình nấu cái nước đường ăn cùng. Rồi bây giờ các bạn sẽ cắt vào đây thêm vài cọng lá dứa nữa cho nó thơm nước đường. Sẽ đem đi nấu. Nấu thì không có cần phải nấu lâu. Các bạn nấu đến khi mà nước đường của mình nó sôi bùng lên và nó tan đường là được. Như vậy là được rồi nè. Rất là thơm cái mùi lá dứa luôn. Đường đã tan hoàn toàn rồi. Mình sẽ tắt bếp luôn ha, và để nước đường bên cho nó nguội. Mình dùng tiếp là 300ml nước cốt dừa, nước cốt nhất để mình ăn cùng cho nó ngon. Và chỉ cần nấu cho nó nóng lên là được, không cần phải sôi bùng nó sẽ bị lợn cợn á. Nấu cho nó bốc hơi nóng lên để mình ăn nó không có bị đau bụng á. Quay trở lại thau bột, khuấy đều lên sau khi bột đã nở. Rồi cho hết vô trong chảo. Mình sẽ đem khuấy bột cho nó chín. Và phần bột này để cho con lọt nó bóng mướt hơn thì mình cho 1 muỗng canh dầu ăn. Trộn đều. Bây giờ các bạn sẽ để ở mức lửa nhỏ. Và mình khuấy vậy nè, cho nó đều nha, để cho bột nó chín. Mình khuấy từ từ, bắt đầu nó sẽ hơi nặng tay, hơi lợn cợn rồi, vẫn tiếp tục khuấy. Khuấy được một lúc bột nó sẽ đặc lại. Và nếu mà các bạn thấy nó hơi nặng tay, mình khuấy không kịp thì mình tắt bếp nha. Nhanh tay khuấy đều thì bột nó sẽ mịn và không có bị óc trâu. Lúc này thì nó mới có đặc thôi à, chứ nó chưa có chín đâu. Các bạn vẫn để ở mức lửa nhỏ nhất để cho bột nó chín. Khi nó chín thì nó sẽ trong lại á. Bây giờ bột nó lõn ra, nó chuyển màu đậm hơn rồi nè. Bột có thể gần đạt rồi đó các bạn. Khi mà màu đậm hơn chút xíu nữa là nó chín. Thỉnh thoảng thì mình đảo để cho nó đừng có bị dính ở dưới đáy chảo thôi. Và vẫn để yên vậy cho nó chín. Đây bây giờ mình thấy màu hết đậm hơn. Và bột nó cũng nhẹ tay. Nó chảy lõn ra là nó chín rồi đó. Mình sẽ dùng cách thứ nhất là cho vào trong cái túi ni lông. Cách này thì ai cũng làm được hết. Và cho 1/2 lượng bột vào trong túi. Rồi mình dùng nhiêu đây nha. Các bạn sẽ buộc chặt cái túi ni lông lại. Mình sẽ cắt một cái lỗ nhỏ nhỏ để mình bóp cái phần bột ra. Cho vào trong cái thau nước đá lạnh. Bột này các bạn sẽ bóp nhẹ tay để cho con lọt của mình nó xuống nó đẹp hơn á. Nó có 2 cái chóp nhọn. Nếu mà mình bóp hơi nặng tay là nó sẽ ra cái sợi dài giống như sợi bánh canh. Nhìn nó không có được đẹp mắt. Thả vào nước đá thì bột nó sẽ trong lại. Những cái sợi lọt nó sẽ se lại. Nhìn cái màu rất là hấp dẫn luôn ha. Màu vàng óng ánh luôn. Nhưng mà đặc biệt không hề bị hôi cái mùi bột nghệ nha. Mình thấy ăn cái màu thực phẩm mà mình dùng ít thì được. Còn dùng hơi nhiều thì sợ nó không tốt. Cho nên mình dùng bột nghệ. Và cách thứ hai nữa thì mình sẽ dùng khuôn ép. Cái phần bột này nếu mà nó có hơi nguội, các bạn bắt lên trên bếp và mình khuấy sơ lại cho nó nóng.
để cái con lọt của mình nó chảy xuống nó đẹp hơn, nó gọn gàng. Và bột nóng thì mình ép nó cũng dễ nữa. Rồi mình làm xong hết rồi nè. Cái phần đậm màu hơn là mình khuấy thêm chút lên trên bếp á. Càng khuấy thì màu nó càng đậm. Sẽ xả bỏ cái nước này, các bạn cho qua cái thau nước sạch khác. Không có cần nước đá cũng được nữa. Một chút nữa mình sẽ cho vào nước đá sau. Xả khoảng 2 nước nha, để cho cái sợi lọt của mình nó trong hơn á, cái phần bột nó không có bị đục. Mình xả qua cái nước này á, thì một chút nữa mình vớt lên cho thật là ráo, rồi mình hãy cho nước đá vô. Đây, ngon quá này các bạn. Những cái sợi bánh lọt nghệ vàng ươm, bóng bẩy. Sẽ cho vô trong cái thau nước lọc nha, nước uống được, và cho nước đá vô. Rồi bây giờ các bạn sẽ thả cái con lọt vô. Cho cái phần nước này là một chút mình vớt lên để mình uống luôn, khỏi cần phải thay nước nữa nha. Xong rồi. Sẵn sàng một thau bánh lọt nè. Vừa dai dai, giòn giòn, mềm mềm và màu cũng đẹp nữa. Đặc biệt là phải có thêm nước cốt dừa và nước đường thắng thì mình ăn nó mới ngon. Sẽ cho ra chén hoặc là ra ly. Các bạn vớt cho nó khô ráo cái phần nước này nha. Tại vì chút mình cho vào nước đường rồi mình cho thêm nước đá thì nó sẽ ra nước nữa đó. Vớt lên. Sợi lọt cũng đẹp. Cho thêm nước đường nè. Nước đường mà các bạn cho thêm lá dứa vô á, thì nó thơm lắm. Cuối cùng là nước cốt dừa. Nước cốt dừa này đã nấu lên rồi nên để nguyên ngày cũng không sao luôn. Nước đá lạnh. Xong một chén chè bánh lọt nước cốt dừa với cái màu vàng đẹp mắt nè. Ngon quá các bạn ơi. Vừa mát vừa thơm. Mà nhìn cái sợi lọt mình làm kiểu này nó đẹp mắt nữa ha. Nhìn hấp dẫn quá. Thường thì mình sẽ làm với màu xanh lá dứa. Hôm nay thì mình sẽ đổi hơn với màu vàng nghệ. Mát lạnh cực kỳ ngon luôn á. Sợi lọt thì dai dai mềm mềm nè. Làm cái kiểu này á, cái bước mà các bạn khuấy bột cũng giúp cho cái bột nó dai ngon tự nhiên nữa. Và phần bánh lọt này các bạn cứ ngâm trong nước đá lạnh. Mình để nguyên một ngày luôn cũng không sao nha. Hết nước đá thì mình cho thêm nước đá khác. Nước đá lạnh sẽ giúp cho sợi lọt nó dai. Hoặc là mình cho nguyên cái thau vào trong ngăn mát tủ lạnh cũng được. Bánh lọt này thì mình sẽ dùng được trong ngày. Qua ngày hôm sau thì nó sẽ hơi mềm nha. Tại vì mình không có dùng cái phụ gia đó. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chè bánh lọt này. Đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ các video ủng hộ kênh mình nha. Rồi, xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.